Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 12 tháng 11 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc lần đầu xây cảng nghiên cứu khoa học, ráo riết thăm dò Biển Đông khiến các nước hàng xóm không khỏi nghi ngờ và lo ngại. Mặt khác, tên lửa Trung Quốc diễn tập bắn hạ tiêm kích F-35, răn đe Mỹ-Nhật chớ nên can thiệp ở eo biển Đài Loan, đòn tấn công tiềm tàng của Bắc Kinh lợi hại như thế nào. Đô đốc Mỹ tham gia thị sát năng lực phòng vệ ở phía Tây Nam Nhật Bản. Một số tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Nga chỉ trích tàu chiến Mỹ và NATO gây sóng gió ở Biển Đen. Ông Putin yêu cầu triển khai nhanh hệ thống S-550 giữa mâu thuẫn Nga-Mỹ. Khủng hoảng biên giới Belarus và EU có thể làm bùng nổ giao tranh. Iran dọa xóa sổ Israel nếu cơ sở hạt nhân bị tấn công. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc đang xây dựng cảng nghiên cứu khoa học đầu tiên ở phía nam đảo Hải Nam. Đây là động thái mới nhất của Bắc Kinh để thám hiểm vùng Biển Đông giàu tài nguyên, bất chấp những mâu thuẫn tranh chấp với các nước hàng xóm. Và nhiều bên đã nghi ngờ ý định đằng sau hai chữ nghiên cứu của Trung Quốc. Cụ thể, cảng nghiên cứu khoa học Nam Sơn, loại đầu tiên ở Trung Quốc, đang được xây dựng tại quận Nhai Châu, cực nam thành phố Tam Á, tỉnh Hải Nam. Nhai Châu cũng là nơi đặt cảng cá lớn nhất của Trung Quốc và là địa điểm gần nhất để quân đội nước này có thể triển khai lực lượng hải quân tới xung quanh quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Cảng nghiên cứu sẽ tốn 274 triệu nhân dân tệ, tương đương 42,8 tỷ đô la Mỹ và mất 2 năm để xây xong. Nó dự kiến có vị trí neo đậu tàu nghiên cứu với lượng choán nước 12.000 tấn, kèm theo là một vị trí neo tàu lặn để nghiên cứu đáy biển. Công ty kỹ thuật cảng thứ hai thuộc Tập đoàn Quốc doanh Xây dựng Truyền thông Trung Quốc ra thông cáo cho biết dự án cảng ở Hải Nam sẽ nâng cao năng lực của Trung Quốc để thăm dò nguồn tài nguyên ở Biển Đông. Dự án còn củng cố nền tảng nghiên cứu hàng hải của quốc gia, hiện đang sử dụng những công nghệ tiên tiến để khám phá biển sâu và thể hiện chiến lược cường quốc hàng hải của Trung Quốc. Theo báo South China Morning Post, trong các kế hoạch chấn hưng đất nước, Trung Quốc đã đầu tư mạnh vào cơ sở nghiên cứu hàng hải trong vòng 20 năm qua. Hồi tháng 3, Bắc Kinh thông báo tàu nghiên cứu có lượng choán nước 10.000 tấn đang được chế tạo ở Quảng Đông vào tháng 10. Còn hiện giờ, tàu nghiên cứu Đại học Trung Sơn với lượng choán nước gần 6.880 tấn đang thực hiện hải trình đầu tiên ở Biển Đông để tìm hiểu về dòng chảy. Mặc dù Bắc Kinh khăng khăng nói việc nghiên cứu phục vụ lợi ích cộng đồng, nhưng các hoạt động thăm dò hàng hải của họ luôn bị nhiều nước Đông Nam Á nghi ngờ. Trung Quốc đã nêu yêu sách chủ quyền phi lý với phần lớn diện tích Biển Đông, bất chấp sự phản đối ở khu vực và thế giới. Trong năm nay, Biển Đông nhiều lần dậy sóng. Hồi tháng trước, Malaysia đã triệu hồi đại sứ ở Trung Quốc sau khi nhóm tàu của nước này, bao gồm tàu khảo sát Dayang, được nhìn thấy hoạt động ở ngoài khơi Sarawak, nơi công ty dầu khí Malaysia đang khai thác. Trung Quốc đã thiết lập mục tiêu mô phỏng tiêm kích tấn công F-35 của Mỹ để diễn tập bắn hạ từ xa. Điều này cho thấy Bắc Kinh đang nỗ lực răn đe sẽ dùng tên lửa tiêu diệt tiêm kích Mỹ nếu Washington và Tokyo nhất quyết can thiệp vào vấn đề eo biển Đài Loan. Các hình ảnh vệ tinh gần đây cho thấy ít nhất 4 bản mô phỏng tiêm kích F-35 đã được dựng nên ở trường bắn Kola của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA thuộc khu tự trị Tân Cương. Andre Chang, tổng biên tập tạp chí quân sự Canqua, cho biết 4 phiên bản mô phỏng máy bay chiến đấu Mỹ có thể là những mục tiêu tấn công của tên lửa đạn đạo tầm trung JF-16 và DF-21C của Trung Quốc, và đây là một lời nhắn gửi đanh thép từ Bắc Kinh đối với lực lượng không quân Mỹ đồn trú ở Nhật Bản. Với tầm bắn 1.000 km, JF-16 là một trong những biến thể tên lửa mới nhất trong series tên lửa đạn đạo tầm trung Đông Phong. Ngoài ra, chuyên gia Chan nói Trung Quốc cũng đã triển khai JF-21C với tầm bắn 2.000 m lên căn cứ ở Đông Bắc, nghĩa là thực hiện chiến thuật mới, đặt toàn bộ lãnh thổ Nhật Bản vào tầm bắn. Ông Chan cho biết thêm, trường bắn Kola đã được mở rộng suốt 2 năm qua và các lực lượng tên lửa đã tăng cường tập luyện nhắm thẳng vào Nhật Bản. Việc triển khai tên lửa JF-21C cùng với mẫu mô phỏng tiêm kích Mỹ có thể xem như hành động đáp trả của POA khi Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ triển khai thêm nhiều F-35B đến căn cứ ở Iwakuni, còn lực lượng phòng không Nhật Bản cũng cử thêm tiêm kích F-35A đến căn cứ Misawa. Trước đó, POA cũng thiết lập các mục tiêu có thể di chuyển trên đường ray, mô phỏng một tàu sân bay Mỹ và các tàu chiến khác. Việc này thực hiện ở trường bắn Taklamakan thuộc sa mạc ở Tân Cương, cho thấy Trung Quốc đang diễn tập dùng hỏa lực nhấn chìm các tàu chiến Mỹ, bao gồm những chiếc hàng không mẫu hạm hùng mạnh nhất được xem là căn cứ nổi trên biển. Ông Ben Ho, chuyên gia nghiên cứu quân sự tại trường S. Rajaratnam của Singapore cho biết, các mô phỏng tàu chiến là tín hiệu cho thấy Bắc Kinh sẵn sàng thách thức vị thế siêu cường đại dương của Mỹ, trong khi các mô phỏng F-35 thể hiện rằng tên lửa tầm xa của POA có thể bắn hạ các căn cứ không quân của Mỹ. Rõ ràng thông điệp chung của Trung Quốc là răn đe Mỹ và Nhật Bản can thiệp vào bất kỳ cuộc xung đột nào ở khu vực, bao gồm ở eo biển Đài Loan, trích lời ông Ben Ho nhận định.
Ông nói thêm, tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida vốn đã có đường lối đối ngoại ôn hòa nhưng đang tỏ thái độ cứng rắn hơn với Trung Quốc trong hơn 5 tuần cầm quyền. Việc Tokyo can thiệp vào giao tranh ở eo biển Đài Loan vẫn là điều chưa chắc chắn. Thế nhưng, việc triển khai thêm tiêm kích F-35 của Nhật Bản cho thấy băng cờ địa chính trị khu vực ngày càng phức tạp. Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến sẽ tổ chức họp thượng đỉnh trực tuyến vào hôm thứ Hai, ngày 15 tháng 11 tới đây, theo Reuters dẫn các nguồn thạo tin. Sự kiện diễn ra giữa lúc hai nền kinh tế lớn nhất thế giới căng thẳng về thương mại, nhân quyền và các hoạt động quân sự. Washington và Bắc Kinh còn tranh cãi gay gắt về nguồn gốc đại dịch COVID-19 hay việc Trung Quốc không ngừng mở rộng kho vũ khí hạt nhân. Quan chức Mỹ tin rằng cuộc thảo luận trực tiếp với ông Tập là cách tốt nhất để ngăn cản hai cường quốc rơi vào vòng xoáy xung đột không kiểm soát. Nhà Trắng và các quan chức Trung Quốc đều chưa bình luận về nội dung cuộc họp thượng đỉnh sắp tới. Theo CNBC, dẫn hai nguồn tin thân cận, ông Tập có thể mời ông Biden đến tham gia Olympics mùa đông Bắc Kinh năm 2022. Điều này có thể gây khó chịu cho Tổng thống Mỹ bởi ông đã chỉ trích Trung Quốc vi phạm nhân quyền và ông cũng không tham dự Olympics mùa hè 2020 do đồng minh Nhật Bản tổ chức vừa qua. Lần gần nhất ông Biden và ông Tập thảo luận là ngày 9 tháng 9. Cuộc đối thoại dài 90 phút xoay quanh các vấn đề kinh tế, biến đổi khí hậu và COVID-19. Theo Reuters, ông Biden đang sẵn sàng đối thoại trực tiếp với ông Tập để giảm căng thẳng trong vấn đề eo biển Đài Loan và những điểm nóng khác trên trường quốc tế. Quan chức Mỹ từng muốn xúc tiến để ông Biden gặp ông Tập bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Trump cách đây 2 tuần. Nhưng Chủ tịch Tập đã không rời khỏi Trung Quốc kể từ khi đại dịch bùng phát cách đây hơn 21 tháng. Nhà Trắng cho biết cuộc gặp sắp tới là một phần nỗ lực của Mỹ để quản lý có trách nhiệm sự cạnh tranh giữa hai quốc gia. Theo đài Nhật Bản NHK, các chỉ huy Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ đã tham gia cùng các tướng lĩnh lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF để giám sát hoạt động quốc phòng ở phía tây nam xứ sở mặt trời mọc. Bộ Quốc phòng Nhật cho biết, Đô đốc Mỹ John C. Aquilino và tham mưu trưởng SDF Yamazaki Koji đã đến thị sát hoạt động quân sự trên các hòn đảo xa của Yonaguni và Amami Oshima từ ngày 10 đến 11 tháng 11. Hai vị tướng Mỹ-Nhật đã ngồi trực thăng và thảo luận về tình hình an ninh hiện tại ở khu vực. Sau đó họ thị sát việc triển khai bố trí lực lượng của SDF trên các đảo. Hoạt động vừa qua rõ ràng giúp củng cố sự hợp tác an ninh giữa Nhật Bản và Mỹ trong bối cảnh Trung Quốc đang hành động quyết liệt trên biển Hoa Đông và nhiều vùng biển nhạy cảm khác. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã điện đàm với Thủ tướng Đức sắp mãn nhiệm Angela Merkel vào hôm thứ Năm ngày 11 tháng 11. Ông Putin cho rằng việc Mỹ và NATO tăng cường hoạt động ở Biển Đen có thể gây mất ổn định. Bản chất của những hành động quân sự của Mỹ và nhiều nước NATO trên Biển Đen là rất nguy hiểm và gây mất ổn định và đang được theo dõi sát sao, theo Điện Kremlin đưa ra thông báo về phát biểu của ông Putin. Đầu tháng này, hạm đội 6 Hải quân Mỹ đã thông báo gửi tàu chỉ huy Mount Whitney đến Biển Đen, thực hiện tập trận chung với các đồng minh và đối tác NATO. Hôm thứ Hai, Mount Whitney đã hội ngộ với tàu khu trục Mỹ Porter tiến vào cảng Batumi của Georgia. Ukraine hoan nghênh sự hiện diện của quân đội đồng minh gần bán đảo Crimea, mà nước này xem như một phần lãnh thổ bị cưỡng ép tách rời. Nga đã sáp nhập bán đảo vào năm 2014 sau khi trưng cầu dân Ý, nhưng Kiev và phương Tây cho rằng hành động đó là phi pháp. Moscow lại xem hành động của NATO trên Biển Đen là khiêu khích, cho thấy khối quân sự này kiên quyết kìm hãm Nga. Hai nhà lãnh đạo Nga và Đức cũng tiếp tục thảo luận về tình hình ở biên giới giữa Belarus với các nước thành viên Liên minh châu Âu EU. Điện Kremlin trích quan điểm của ông Putin cho rằng Belarus và EU cần phải duy trì đối thoại và nhanh chóng dàn xếp vấn đề khủng hoảng di cư đang bùng lên. Họ nên giải quyết vấn đề tuân theo tiêu chuẩn nhân đạo quốc tế. Về phía Đức, bà Merkel cho rằng căng thẳng ở biên giới Belarus và Ba Lan là do phía Minsk gây ra. Thủ tướng nhấn mạnh làn sóng di cư ồ ạt là do chính quyền Belarus đã lợi dụng những người vô tội để thực hiện chiến tranh lai nhằm vào Liên minh châu Âu. Các nước gần Belarus cảnh báo khủng hoảng di cư ở biên giới miền đông EU có thể leo thang thành xung đột quân sự. Video do Bộ Quốc phòng Ba Lan công bố cho thấy biên phòng Belarus đã trang bị vũ trang hạng nặng bao gồm súng phóng lựu và súng bắn tỉa. Reuters cho biết không xác thực được thông tin về súng phóng lựu, nhưng tin tức này đến từ Latvia, Estonia và Litva, tất cả đều là thành viên của EU và NATO. Các nước cho rằng an ninh châu Âu đang bị đe dọa nghiêm trọng. Ukraine không phải thành viên EU nhưng cũng trở thành một điểm nóng có thể nảy sinh xung đột. Nước này cho biết sẽ triển khai 8.500 quân để củng cố phòng thủ biên giới. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đang đe dọa trả đũa châu Âu bằng cách ngừng cho phép vận chuyển khí tự nhiên từ Nga đến phần còn lại của châu Âu thông qua Belarus. Dù vậy, trước đây Nga đã luôn phản ứng tức giận khi Ukraine, một nước có đường ống đi ngang khác, đã đột ngột làm gián đoạn nguồn cung cấp khí đến phương Tây. Mặt khác, Belarus bác bỏ cáo buộc sử dụng làn sóng di cư để trả đũa các lệnh trừng phạt của châu Âu.
Theo Reuters, những đoàn lớn người di cư bắt đầu bay đến thủ đô Minsk vào mùa xuân năm nay với sự giúp đỡ của các công ty du lịch Belarus. Sau đó, họ tiến đến biên giới và cố gắng đi vào EU, cho biết được biên phòng Belarus hỗ trợ. Giờ đây, bị mắc kẹt giữa hai biên giới, những người di cư đã phải chịu đựng thời tiết băng giá trong các trại tạm bợ. Ba Lan đã báo cáo ít nhất 7 người di cư thiệt mạng trong cuộc khủng hoảng kéo dài nhiều tháng. Trong cuộc gặp gần đây với các tướng lĩnh và lãnh đạo doanh nghiệp ngành quốc phòng, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc chuyển giao các hệ thống tên lửa đất đối không S-350, S-500 và S-550 cho quân đội. Theo hãng tin TASS, Tổng thống Putin đã yêu cầu rằng các biện pháp ứng phó thỏa đáng với tình hình biến động gần biên giới của Nga đã được cân nhắc. Việc cải thiện hệ thống phòng không của đất nước đã được chú trọng rất nhiều. Gần đây, Nga và NATO cáo buộc lẫn nhau có hành động hiếu chiến gần biên giới Ukraine, dẫn đến nguy cơ nảy sinh những đốm lửa giao tranh mới. Liên Xô từng phát triển hệ thống phòng không giai đoạn cuối cơ động cao S-550 trong giai đoạn 1981-1988. Thế nhưng, dự án này cùng với nhiều dự án vũ khí khác đã phải dừng lại theo quy định của các thỏa thuận quân sự Liên Xô-Mỹ thời kỳ đó. Thiết bị lắp đặt trên nguyên mẫu của hệ thống S-550 đã bị tháo dỡ sau năm 1992. Nền tảng của dự án cũng bị phá hủy sau khi Liên Xô sụp đổ. Vũ khí phòng không S-550 sắp triển khai của Nga được cho là rất hiện đại với nhiều tính năng mới. Dù vậy, đến nay, Bộ Chỉ huy quân đội Nga cũng như các nhà sản xuất S-550 chưa công bố bất cứ thông số cụ thể nào về tổ hợp phòng không này. Hiện, Nga đã triển khai hệ thống phòng không thế hệ thứ nhất S-500 có khả năng đánh chặn tên lửa đạn đạo và siêu thanh trong vũ trụ. Các chuyên gia cho rằng S-550 sẽ trở thành phiên bản tầm trung của S-500. Cụ thể, S-550 sẽ rẻ hơn và dùng để thực hiện các nhiệm vụ cấp chiến thuật. Tướng không quân Iran Amir Ali Hajizadeh cảnh báo Israel sẽ rơi vào thảm họa nếu oanh kích cơ sở hạt nhân của Iran và giúp cho Tehran có lý do hoàn hảo để đáp trả không khoan nhượng. Trước đó, Tel Aviv đã cảnh báo có thể sẽ tấn công nhà máy làm giàu nhiên liệu hạt nhân của nước hàng xóm để chặn đứng mối hiểm họa cho khu vực và thế giới. Phía Tehran nhiều lần phản ứng tức giận với lời đe dọa này. Tướng không quân Hajizadeh thừa nhận Israel có thể oanh kích Iran, nhưng cuối cùng Tehran mới là bên giành chiến thắng trong cuộc xung đột vũ trang. Thêm nữa, vị tướng nhận định các đồng minh của Israel đã liên tục đòi hỏi Iran giới hạn chương trình tên lửa, và đó là bằng chứng hùng hồn nhất cho thấy Iran hoàn toàn đủ sức mạnh xóa sổ Israel nếu bị gây chiến trước. Chúng ta không cần khoe khoang về khả năng tên lửa và phòng vệ của mình, vì các kẻ thù của Iran đã nói đủ nhiều về chuyện này, trích lời tướng Hajizadeh nhấn mạnh. Trước đó, Tham mưu trưởng lực lượng phòng vệ Israel Aviv Kohavi tiết lộ rằng họ đang tiến hành chuẩn bị cho một cuộc tấn công có thể xảy ra nhằm vào các địa điểm hạt nhân của Iran. Tel Aviv trong nhiều năm tuyên bố rằng Tehran đang phát triển vũ khí hạt nhân, kêu gọi các cường quốc toàn cầu không khôi phục thỏa thuận JCPOA, cho rằng điều đó có thể thúc đẩy Iran nhanh chóng tạo ra vũ khí hạt nhân. Iran liên tục bác bỏ lời tố cáo này, cho rằng vũ khí hạt nhân không phù hợp với nguyên tắc Hồi giáo. Họ nói chỉ sử dụng công nghệ hạt nhân để sản xuất năng lượng, đồng thời tố cáo ngược quốc tế đã ngó lơ kho vũ khí nguyên tử của Israel trong hàng thập kỷ. Vào cuối tháng này, Iran và các cường quốc sẽ nối lại đàm phán về thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Các vòng đàm phán gián tiếp giữa Iran và chính quyền Tổng thống Joe Biden để quay lại thỏa thuận đã bị chững lại sau khi Tổng thống Ebrahim Raisi với quan điểm cứng rắn lên nắm quyền vào tháng 6. Tuy nhiên, vòng đàm phán sắp tới vừa được lên lịch diễn ra ở thủ đô nước Áo ngày 29 tháng 11. Hà Lan hôm thứ Năm ngày 11 tháng 11 đã ghi nhận hơn 16.000 ca nhiễm COVID-19 trong 24 giờ, con số cao nhất kể từ khi bắt đầu đại dịch. Số lượng ca bệnh gia tăng một lần nữa, gây áp lực lên các bệnh viện, và các chuyên gia y tế đã kêu gọi chính phủ áp dụng biện pháp phong tỏa một phần. Annika Gans, một nhân viên trung tâm xét nghiệm ở Holland, mô tả nhu cầu hỗ trợ y tế tăng lên rất nhanh. Mọi người phải vật lộn để có được các cuộc hẹn kiểm tra sức khỏe khi số lượng nhiễm COVID-19 tăng mạnh. Chính phủ Hà Lan hôm thứ Năm đang xem xét liệu có nên áp đặt lệnh phong tỏa một phần đầu tiên của Tây Âu kể từ mùa hè hay không. Để ngăn chặn sự bùng phát, Ban cố vấn về đại dịch của chính phủ hôm thứ Năm đã khuyến nghị áp dụng biện pháp phong tỏa một phần, đóng cửa các rạp hát và rạp chiếu phim, hủy bỏ các sự kiện lớn, dừng hoạt động nhà hàng và quán cà phê. Chính phủ Hà Lan cũng thường làm theo các khuyến nghị của hội đồng chuyên gia. Được biết, khoảng 85% dân số trưởng thành ở Hà Lan đã được tiêm phòng đầy đủ COVID-19. Mưa lớn liên tiếp ở bang Tamil Nadu, miền Nam Ấn Độ đã khiến ít nhất 14 người tử vong cho đến ngày thứ Năm 11 tháng 11.
Quan chức cho hay các ca thiệt mạng chủ yếu là do nhà sập đè trúng nạn nhân. Thành phố Chennai, thủ phủ bang, đang bị ngập nghiêm trọng, đời sống của người dân hầu như bị chững lại, nước dâng cao khắp các ngôi nhà và làm ngập một bệnh viện. Cơ quan khí tượng dự báo mưa sẽ kéo dài ở nhiều quận của thành phố suốt tuần này. Áp thấp nhiệt đới là nguyên nhân của đợt mưa kinh hoàng hiện giờ. Cơ quan khí tượng Ấn Độ đã ban hành mức cảnh báo đỏ đối với nhiều khu vực bang Tamil Nadu và bang lân cận, khuyến cáo ngư dân không đi biển. Chính quyền bang đã sơ tán hàng trăm người ở vùng trũng, cũng như phân phát thức ăn cho những ai chịu ảnh hưởng của mưa bão. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.